Chào mừng các bạn đã đến với ảo thuật Sài Gòn.com của Livin. Ảo thuật Sài Gòn.com của Livin chuyên đào tạo và nhận dạy ảo thuật cho các bạn trẻ 89X, các bạn học sinh và sinh viên. Khi các bạn đến ảo thuật Sài Gòn.com của Livin để học và mua dụng cụ ảo thuật thì các bạn sẽ được Livin hướng dẫn rất là tận tình. Với sự hướng dẫn tận tình của Livin thì các bạn chỉ cần tập luyện từ 5 đến 10 phút là các bạn sẽ diễn thành công được một trò ảo thuật rồi đó. Và bây giờ các bạn còn chờ gì nữa? Các bạn hãy nhanh tay truy cập vào website www.ảo-thuật-sài-gòn.com để khám phá một thế giới quyền bí nhé các bạn. Hoặc các bạn có thể alo trực tiếp cho Livin qua số điện thoại 0166666736 hoặc qua số điện thoại 01212335341 để được Livin tư vấn trực tiếp nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong thời gian sớm nhất.